Thưa lão bộ trưởng, các người đã chọn một tiểu thư tư bản làm bác sĩ. Là ông điên rồi hay là bệnh viện này điên rồi? Đồng chí nhỏ này, cô có ý gì vậy? Ai là tiểu thư tư bản? Từ Tố Vũ, không lẽ cô chưa nói với phía bệnh viện cô vốn xuất thân là tiểu thư tư bản sao? Tiểu Vũ, có phải đồng chí này nhầm rồi không? Chẳng phải cô là người được tướng lão gia giới thiệu sao? Sao lại là xuất thân tiểu thư tư bản được? Cái đồ lùn tịt tâm địa xấu xa nhà cô, đúng là một ruột thất đức y hệt. Bà mẹ không biết xấu hổ chỉ biết leo rừng đàn ông của cô. Sao cô chỉ nói về xuất thân của vợ ta, mà không nói hiện giờ cô ấy đã gả vào nhà họ Giang rồi nhỉ? Ông nội cô ấy đã đoạn tuyệt quan hệ với cô ấy rồi. Bây giờ cô ấy là người nhà họ Giang, là cháu dâu của quân trưởng Giang Trúc Liên, là con dâu ruột của liệt sĩ Lâm Nhã Huệ đã hy sinh. Đại ca, anh nói với tôi những điều này chẳng có ý nghĩa gì. Tất cả những gì anh nói đều không thể thay đổi sự thật. Từ Tố Vũ là tiểu thư tư bản. Tiểu thư tư bản không xứng đáng làm việc trong bệnh viện. Nếu bệnh viện dám nhận loại người này làm bác sĩ, tôi sẽ ngày ngày lên tổ chức để tố cáo. Cô bé, nếu cô đã gọi Giang Tôn là đại ca, thì cô cũng là người nhà họ Giang. Cô quậy phá thế này, người bị ảnh hưởng nhất vẫn là nhà họ Giang thôi. Tôi chỉ là đứa con riêng mẹ tôi mang đến nhà họ Giang thôi. Vị đại ca tốt bụng này của tôi, từ đầu đến cuối, có bao giờ công nhận danh phận người nhà họ Giang của tôi đâu. Đã vậy thì, nhà họ Giang có bị ảnh hưởng hay không liên quan gì đến tôi. Giang Tôn, anh chẳng qua chỉ là một tên công tử bột vô dụng thôi. Nếu lão gia tử thực sự ngã xuống, anh nghĩ kẻ phế vật như anh sẽ có kết cục tốt đẹp sao? Tôi đợi xem ngày anh bị đuổi khỏi nhà, dẫn theo cô vợ mới cưới này đến trước mặt người cha và mẹ kế mà anh coi thường nhất, để cầu xin bố thí, thiếu gia đại viện cao cao tại thượng. Cảnh tượng bị bẻ gãy xương sống chắc chắn sẽ rất mãn nhãn. Ngày đó sẽ không bao giờ xảy ra đâu. Đồng chí Giang Minh Tuyết, chỉ bằng cô nên suy nghĩ kỹ. Nếu không còn ông nội làm chỗ dựa, thì mùa hè năm nay, sau khi tốt nghiệp cấp 3, cô sẽ đi đâu về đâu đây? Cô đừng có tưởng rằng cái tư cách kiêu ngạo của cô hiện giờ chỉ dựa vào người mẹ biết leo lên giường đó của cô mà có được nhé. Chị à, thứ cô ta đang dựa vào chẳng phải chính là người mẹ biết leo lên giường đó sao? Ba mẹ đó của cô ta dùng đủ mọi tích cực nịnh bợ ông cụ nhà mình và Giang An Bang, chính là để mưu tính tương lai cho hai anh em bọn họ. Chỉ là người phụ nữ này tự đắc quá rồi, đổi cái họ xong là không còn biết bản thân mình là ai nữa thôi. Hai vợ chồng các người nhắm vào tôi ở đây thì có ích gì chứ? Chẳng lẽ có thể thay đổi được sự thật? Từ Tố Vũ là tiểu thư nhà tư bản sao? Thưa bộ trưởng, ông nội của ta hiện giờ của thực bị định danh là tư bản. Nhưng từ nhỏ sau khi cha mẹ ta mất, phần lớn thời gian ta đều sống ở nhà ngoại. Ông nội đã sớm đăng báo cắt đứt quan hệ với ta rồi. Hiện giờ ta đã gả về nhà chồng. Nhà chồng không hy vọng ta có bất kỳ vấn đề gì về lập trường. Thế nên một tuần trước ta đã đặc biệt đến tòa soạn đăng báo cắt đứt quan hệ với nhà họ Từ. Thật trùng hợp là tờ báo này vừa hay được phát hành vào ngày hôm qua. Hôm qua sau khi nhận được báo, ta đã đến Ủy ban Cách mạng tại khu dân cư, chủ động trình bày tình hình của mình, thỉnh cầu tổ chức thẩm tra ta. Sau khi tổ chức điều tra, cũng đã xác định ta không có bất kỳ vấn đề gì, còn viết cho ta một bức thư xác nhận. Đồng chí Tiểu Từ không hề nói dối, tư liệu trong tay cô ấy rất đầy đủ. Người mà tổ chức thẩm tra không có vấn đề gì, chúng tôi đương nhiên dám dùng. Về chuyện của ta, đồng chí Giang còn điều gì muốn tiếp tục gây hấn, bây giờ đều có thể nói ra hết. Từ Tố Vũ ta cả đời này chưa từng làm việc gì hổ thẹn với lương tâm, không sợ bị điều tra. Giang Minh Tuyết tức đến xanh mặt, nhưng lại không nói được lời nào, chỉ đành phẫn nộ quay lưng bỏ đi. Bộ trưởng Liêu, chuyện này đã ngả ngũ rồi. Sau khi yêu cầu Hàn Thư Mặc đối với chuyện ngày hôm nay viết một bản kiểm điểm, Liêu bộ trưởng liền mang theo mấy người còn lại rời đi. Hàn Thư Mặc đứng thẫn thờ tại chỗ. Phía sau, Hàn Thư Mặc đuổi theo Từ Tố Vũ ra khỏi bệnh viện. Đồng chí Từ, có thể nói chuyện với ta một chút không? Đồng chí Hàn muốn nói chuyện gì với ta? Nói về sự hèn hạ vô liêm sỉ của anh, nói về sự bắt cá hai tay của anh, hay nói về sự âm hiểm xảo trá của anh? Ta không phải, ta chỉ là muốn giúp Vãn Thu thôi. Chị ấy thật sự rất cần công việc này. Chị ơi, chuyện này là sao? Vừa nãy Liêu bộ trưởng bảo anh ta viết kiểm điểm, chị lại nói anh ta hèn hạ vô liêm sỉ. Chẳng lẽ vừa rồi anh ta đã giở thủ đoạn sao? Từ Tố Vũ gật đầu, đem đầu đuôi những chuyện bẩn thỉu mà Hàn Thư Mặc đã làm kể lại một lượt. Cái thứ bẩn thỉu như anh nhìn thì có vẻ tốt đẹp, có vẻ là người ăn phận, hóa ra là loại chó cắn trộm không sủa nhí. Không một tiếng động mà dám âm thầm chơi xấu vợ ta. Anh quả nhiên là hèn hạ vô liêm sỉ. Giang Tôn, cho dù hành sáu của ta có vấn đề, cũng không đến lượt anh ra tay. Tin hay không, bây giờ ta có thể dùng tội cố ý gây thương tích để bắt anh. Không đến lượt anh ấy ra tay, vậy thì để ta. Hàn Thư Mặc, anh thừa biết năng lực chuyên môn của Tần Vãn Thu hoàn toàn không đủ tư cách để trở thành một bác sĩ, chỉ vì tư lợi cá nhân mà anh lại nhắm mắt làm ngơ, đưa ra lựa chọn sai trái. Anh đang xem thường mạng người, anh không đáng bị đánh sao? Mấy ngày nay ta vẫn luôn phụ đạo cho Vãn Thu. Đương nhiên biết kiến thức chuyên môn của chị ấy còn hạn chế. Ngay từ đầu ta đã không định để chị ấy làm bác sĩ, chỉ là muốn giúp chị ấy lấy được cơ hội làm việc trước đã, rồi mới tìm cách chuyển chị ấy sang làm hành chính ở cơ quan. Anh muốn định bợ người phụ nữ mình thích là chuyện của anh, nhưng kỹ năng chuyên môn mà ta đã học mười mấy năm nay là để chữa bệnh cứu người, chứ không phải để cho Hàn Thư Mặc anh dùng làn đá lót đường để theo đuổi phụ nữ đâu. Hàn Thư Mặc, anh là kẻ bất nhân bất nghĩa, coi thường mạng người, ta khinh thường anh. Từ Tố Vũ nói xong liền kéo Giang Tôn bỏ đi. Đồ Ngụy quân tử, dám bắt nạt vợ ta như vậy. Chuyện này chưa xong đâu, ngươi cứ đợi đó cho ta. Thư Mặc, tại sao Giang Minh Tuyết lại biết chuyện Từ Tố Vũ là tiểu thư tư bản chứ? Không phải, ta đã nói là hứa với cô sẽ không nói cho người khác biết, thì nhất định sẽ không nói. Minh Tuyết chắc là nghe gì của ta nói rồi.
Kiếp trước Từ Tố Vũ căn bản không hề đăng báo cắt đứt quan hệ với ông nội. Cô ấy chắc chắn là bị Giang An Bang và Tô Nhu làm ầm lên một trận, biết là không thể giấu được nữa nên mới chuẩn bị trước. Cô ấy rõ ràng yêu ông nội như vậy nhưng lại bất đắc dĩ phải đưa ra lựa chọn này. Trong lòng cô ấy chắc chắn rất oán hận. Hôm đó ta đã kể chuyện này cho Vãn Thu nghe. Thư Mặc, anh đã giúp em bổ túc kiến thức như vậy rồi, vậy mà hôm nay em vẫn thua. Chắc anh thất vọng về em làm đúng không? Không phải lỗi của em, là do anh không ngờ tới đồng chí Từ trước đây lại từng làm bác sĩ cấp cứu. Em đã tốt nghiệp nhiều năm như vậy, không còn được tiếp xúc với kiến thức chuyên môn, chỉ thông qua việc học tập trong thời gian ngắn. Muốn thắng đồng chí Từ quả thực rất khó khăn. Nhưng anh vì em mà bị đánh. Không sao, đây cũng là do chính anh, vì muốn giúp em giành lấy cơ hội việc làm mà đã dùng phương thức sai lầm. Là anh đáng đời, không liên quan đến em. Sao lại không liên quan đến em được? Anh là một người tốt như vậy, nhưng lại vì em mà làm ra những việc trái với lương tâm mình, khiến đồng chí Từ hiểu lầm về con người anh. Đủ rồi, Thư Mặc, có phải em đã nói sai điều gì không? Không đâu, Vãn Thu, xin lỗi, anh hơi thất lễ rồi. Chuyện hôm nay cứ để nó qua đi. Nếu công việc này đã định sẵn là không có duyên với em, thì em hãy về nhà đợi thêm một lát. Nếu có cơ hội việc làm phù hợp khác, anh nhất định sẽ sắp xếp cho em, được chứ? Vâng, cảm ơn anh. Không sao, anh còn phải quay lại làm việc, không tiện em được rồi. Tần Vãn Thu biết lúc này tâm trạng Hàn Thư Mặc không tốt, bản thân không thể quấy rầy, bèn ngoan ngoãn gật đầu rồi đi ra khỏi bệnh viện. Cơ hội làm việc ở bệnh viện không lấy được. Sự quan tâm của Hàn Thư Mặc dành cho Từ Tố Vũ dường như cũng hơi quá mức. Chuyện ép cưới phải đẩy nhanh tiến độ thôi. Nhưng mình nên tìm cách gì mới có thể khiến cha mẹ nhà họ Hàn đồng ý để anh ấy cưới mình đây? Từ Tố Vũ, cô cũng yêu đuối quá rồi đấy, lại bị cái ngụy quân tử Hàn Thư Mặc đó làm tổn thương. Ta không bị tổn thương, chỉ là có chút phẫn nộ thôi. Một chính nhân quân tử như Hàn Thư Mặc mà lại đê tiện đến thế. Càng là chính nhân quân tử thì càng không làm việc của con người. Năm đó ai mà chẳng bảo cha ta là một người khiêm tốn quân tử, nhưng kết quả chẳng phải là vợ vừa mới mất, là sau đó đã làm chú rể mới ngay rồi sao? Thế nên cô đừng tin vào những kẻ chỉ có cái vẻ bề ngoài đó. Bọn họ là ghê tởm nhất. Cô vẫn nên tin tưởng ta thì hơn. Ha ha ha. Anh cười cái gì? Ta tuy rằng khả năng học tập không bằng Hàn Thư Mặc, nhưng cô không nghĩ rằng bản tính con người của ta cũng không bằng tên đó đấy chứ? Không đâu, ta tin nếu là anh, tuyệt đối sẽ không làm ra những chuyện đê tiện như vậy. Chị thật có mắt nhìn. Cô yên tâm, chuyện của Hàn Thư Mặc vẫn chưa xong đâu. Ta đã nghĩ ra cách để trừng trị hắn rồi. Cách gì vậy? Biết trước thì còn gì là thú vị nữa. 2 ngày tới cô cứ đợi xem kịch hay đi. Ta với Hàn Thư Mặc và cả nợ cũ thù mới với người mẹ lòng dạ đen tối của hắn sẽ tính sổ một thể.